Unit 1, Leisure Time. 1. Vocabulary. Arrive. Soundly. Softly. Happy. Happily. Early. Late. Dirty. Clean. During. Vacation. Boil. Drive. Fast. Gorgeous. Look. Surprised. Look for. Find. Knitting kit. Knitting kit. Âm k này không đọc nhé. Knitting kit. DIY activity. Dollhouse. Make paper flower. Hang out. Spend time. Verb in. Spend time cộng với động từ thêm in. Dành thời gian để làm gì? On your own. Comedy. Outside. By the way. Bring. Meet. Part 2. Hobby. Chúng ta sẽ có những cách sau để thể hiện sở thích nhé. Like cộng với verb in hoặc là to verb. Love cộng với verb in. My hobby is cộng với verb in. Sở thích của tôi là làm gì? Enjoy cũng sẽ cộng với verb in. Fancy verb in. Be into verb in. Be fond of verb in. Be keen on verb in. Be interested in verb in. Be crazy about verb in. Và các bạn lưu ý là các cái cụm này có be này thì chúng ta sẽ phải thay thế to be thành am, is, are hay là was hoặc là were cho phù hợp với ngôi và thì nhé.